Xin chào các bạn, trước khi đến với video, các bạn hãy comment bên dưới tựa game nào đã từng làm bạn điên đảo thời kỳ trẻ trâu. Hiện nay khi mà chúng ta đang dành phần lớn thời gian cho việc đi làm, chăm sóc gia đình, chắc thỉnh thoảng nhiều bạn cũng khao khát một lần trở lại thuở ấu thơ. Với đầy ắp những kỷ niệm ngọt ngào, trong đó có cả những ngày trốn học để chơi game, với những trò chơi điện tử 4 nút của lũ sĩ năm nào. Những tháng ngày bồng bột, ngồi bấm Contra, Ninja rùa, rồi cả đấu trường thú, hẳn ai cũng sửng sốt và ngỡ ngàng khi nhớ lại. Mình cũng từng có khoảng thời gian bị say mê, lôi cuốn hàng giờ trước những trò chơi cực kỳ đơn giản đó. Và trong video hôm nay, chúng ta hãy dành chút thời gian để trở về với tuổi thơ, cùng khám phá chuyến tựa game M8X thường trốn học đi chơi nhé. Chiến Rosras. Đầu tiên sẽ là tựa game Rosras, chắc hẳn game thủ thế hệ 8X, đầu 9X không thể nào quên được tựa game đua xe huyền thoại này. Trò chơi được ra đời từ những năm 90 và đã tạo thành cơn sốt cho cộng đồng game thủ toàn cầu. Tuy đồ họa không thể sánh bằng các game đua xe hiện đại, nhưng nó đã là món ăn tinh thần trong tuổi thơ của chúng ta. Trong trò chơi, bạn sẽ vào vai một tay đua mô tô tham gia vào những trận đua phi pháp, những cảnh rượt đuổi, những cảnh đánh nhau hết sức gay cấn, và còn cả sự đuổi bắt của cảnh sát. Đã đua phi pháp mà còn chơi côn đồ với các tuyệt chiêu như đạp xe, đá, lấy gậy đánh, roi quất, đủ mọi phương thức để quật ngã những tay đua khác, thậm chí là cảnh sát. Nghĩ lại thật là thú vị, không chỉ thu hút thế hệ 8X 9X đã sớm trở thành phụ huynh, mà nay nhiều YouTuber cũng đã trải nghiệm trò này như Chris chẳng hạn. Quá mất dạy. Hòa luôn, hạng nhì. Nè, nhất nè. 8. Contra. Nếu đã nhắc đến game 4 nút thì Contra phải là game đầu tiên mà anh em hay nhắc đến. Đây là một trong những sản phẩm hành động kinh điển mà bất cứ ai gắn bó với hệ máy NES cũng từng chơi qua. Thuộc thể loại game platform, chúng ta sẽ điều khiển hai anh lính cởi trong mặc quần xanh, quần đỏ, đi bắn quân địch, phá hủy các lô cốt. Hồi đó chỉ biết điều khiển nhân vật đi bắn phá mọi thứ trong tầm mắt, chứ chẳng hề biết rằng game cũng có cốt truyện của riêng nó. Nhân vật chính của game là Bill và Bean, đều là lính đặc nhiệm tinh nhuệ được cử đi ngăn chặn âm mưu xâm chiếm thế giới của tổ chức có tên Red Falcon. Game sẽ cho bạn 3 mạng để chơi trừ khi bạn sử dụng mã chiếc huyền thoại để có được 30 mạng. Hệ thống đạn dược cũng khá phong phú với rất nhiều loại đạn khác nhau, nhưng em miếng dám cá là khoảng 96,69% các bạn ngày xưa sẽ chọn đạn S. Cho đến giờ, Contra có rất nhiều phiên bản khác nhau, nhưng trên hệ máy NES phổ biến nhất vẫn là Contra 1 và Super Contra. Và các bạn còn nhớ để chơi được trò này phải dùng đến cái đĩa lắp vào trên đầu VCD mà trong đó có tận mấy chục trò chơi. Giờ chắc chẳng đào đâu ra được cái máy này đâu nhỉ. 7. Half-Life. Nhiều bạn đã phải bỏ viết bỏ vở để cầm súng trong Half-Life. Tất nhiên điều này hoàn toàn xứng đáng với những gì mà tựa game này mang lại cho thế hệ giờ đã U30-40. Đáng nhớ nhất game này có lẽ là bản đồ về hai bức tường với hai bên ăn cướp và một bên cảnh sát. Cuộc đọ súng diễn ra. Ngày xưa mà bạn nào có ước mơ làm cảnh sát thì chơi trò này phải nói là u mê, bởi có thể trừ gian diệt bạo. Và một không gian nổi nhất không kém là ngôi nhà bị ăn cướp cố thủ bên trong, còn lực lượng cảnh sát sẽ tấn công vào. Map này có một con đường hầm lẻn vào từ phía sau nhà, thậm chí còn có cả lỗ chó để bạn có thể chui vào làm nhiệm vụ. Tuổi thơ là đây chứ đâu. Năm xưa vô tiệm net thì y như rằng cả tiệm đều bán Half-Life, và tất nhiên là sẽ chia phe ra bán nhau. Và những màn hack game bằng cách nhiên sang máy địch rồi ném bom thì không còn gì vui bằng. Mặc dù nhiều xưởng nhi khi ấy có thành tích học tập không tốt lắm, thỉnh thoảng cũng bị phụ huynh nhéo lỗ tai hay tét vào mông vì không lo học tập, thế nhưng họ đều không hối tiếc, vì tựa game này chính là một phần quan trọng không thể tách rời trong ký ức. 6. Báo động đỏ. Bạn nào đã từng chơi game này thì chắc cũng đã có gia đình và lên trước phụ huynh lâu rồi nhỉ. Báo động đỏ huyền thoại thì chắc dù có chơi hay không thì bạn nào cũng biết rồi. Tựa game này đã gắn liền với những thế hệ game thủ Việt Nam đời đầu, trở thành một phần không thể thiếu trong tuổi thơ dữ dội của rất nhiều người. Red Alert 2 lấy bối cảnh giả tưởng khi Liên Xô không những không sụp đổ mà còn phát triển mạnh mẽ và tiến hành chiến tranh với các nước phương Tây. Game sẽ có hai cốt truyện riêng biệt, tùy theo người chơi chọn phe đồng minh hay là Liên Xô. Với cơ chế game dễ tiếp cận và làm quen, với lối đồ họa 2.5D, dễ nhìn và gameplay thú vị, chắc chắn cho đến tận bây giờ, tựa game này vẫn rất đáng chơi. Đối với những ai trân trọng những giá trị gốc của một tựa game huyền thoại, hiện tại thì tựa game đã có bản remaster với đồ họa đẹp mắt hơn. 5. IGI. Ngày xưa, khi những dòng game bắn súng như Call of Duty hay Battlefield vẫn còn chưa xuất hiện hay phổ biến ở Việt Nam thì Project IGI là tựa game đỉnh nhất trong thể loại này. Project IGI
cho người chơi trải nghiệm sử dụng vũ khí một cách cực kỳ chân thật, khiến nhiều game thủ mê mệt. Thế nhưng để chơi được Project IZI ở thời điểm tựa game này vừa ra mắt thì bạn phải có một bộ PC xịn hoặc phải ra hàng nét mới còn nổi. Bối cảnh trong game diễn ra vào năm 1980, thời kỳ chiến tranh lạnh. Bạn sẽ đảm nhận vai trò của một đặc vụ MI6 có mật danh Reason và phải thực hiện một chuỗi nhiệm vụ có mục đích tối thượng là bảo vệ an ninh quốc gia. Cũng như thế mà xuyên suốt quá trình chơi Project IZI, bạn sẽ được trải nghiệm việc chiến đấu trong nhiều môi trường, đa dạng các loại vũ khí và trên hết là cả quy mô của trận đánh nữa. Đó có thể là những lần đột nhập ám sát trong lặng lẽ, nhưng cũng có khi yêu cầu bạn phải đấu súng với cả một bầy địch hung hãn. Với những gì mà IZI đã mang tới ở giai đoạn những năm 2000, nó xứng đáng để một chân vào ngôi đền của những huyền thoại trong làng game Việt. 4. Beachhead 2002. Nếu là một tay cao thủ trong thể loại game bắn súng, chắc chắn bạn đã từng nghe đến cái tên Beachhead. Cách đây cả chục năm, khi mới tung ra thị trường, Beachhead gần như đã bá chủ trong trái tim của mọi tay game thủ thời đó. Và Beachhead 2002 có lẽ gắn liền với tuổi thơ của rất nhiều bạn đang xem video hôm nay. Thay vì bản cũ ở biển thì Beachhead 2002 chuyển vào đồi núi và chiến đấu với máy bay, quân địch, xe tăng, xe đổ bộ v.v. Chắc hẳn bạn sẽ khó lòng quên được với những giờ phút quay cuồng cùng khẩu M60 cắm chốt, những chiếc trực thăng tìm kết quần thảo trên bầu trời Beachhead 2002. Chính vì sự hấp dẫn như thế mà rất nhiều bạn thậm chí còn trốn học chỉ vì nghiện game bắn súng offline này. Dù game có một điểm dở là dễ gây chóng mặt đau đầu do đặc thù của gameplay. Ngày nay, khi internet và game online ngày càng phổ biến, những tựa game đình đám một thời như Beachhead 2002 đã không còn giữ được vị thế như xưa. Nhưng những ký ức một thời về chúng sẽ không phai nhạt trong mọi chúng ta, phải không nào? Ba. Ninja Rùa. Bạn nào đã từng bỏ ăn bỏ uống bỏ học vì game này thì hãy comment bên dưới cho mọi người biết nhé. Từ bé, em cũng đã cực kỳ thích 4 chú rùa trong các sản phẩm của Ninja Rùa. Tên đầy đủ của game là Teenage Mutant Ninja Turtles, là câu chuyện về 4 chú rùa có tên Leo, Raph, Don, Michelle. Bắt nguồn từ bộ comic cùng tên, vốn là 4 chú rùa con không may bị nhiễm hóa chất và bị đột biến trở thành người rùa. Dưới sự chỉ dạy của sư phụ Joe Splinter, 4 chú rùa cùng nhau bảo vệ thành phố New York khỏi các tập đoàn tội phạm. Các tựa game về Ninja Rùa cho đến giờ đã có rất nhiều phiên bản khác nhau trên các hệ máy. Đối với hệ máy NES cũng có rất nhiều phiên bản game khác nhau. Nhưng riêng em vẫn thích nhất là Ninja Turtle 2 và Ninja Turtle Manhattan Project. Còn các bạn thì sao? Battle City. Nhắc đến hệ thống game NES thì chắc khó có thể bỏ qua cái tên Battle City, hay còn gọi là bắn tanh, tanh 1990. Đây được xem như là tựa game có tầm ảnh hưởng rất lớn đối với thế hệ game thủ 8X 9X, ở thời kỳ mà máy tính hay là internet được xem là thứ xa xỉ. Còn PlayStation chỉ dành cho con nhà giàu. Nếu như nhớ lại, chắc hẳn ít nhiều bạn vẫn còn nhớ cảnh tượng tầm 5 tầm 3 để cùng nhau co-op thủ thành. Battle City có 35 màn chơi khác nhau. Và bạn có nhiệm vụ điều khiển một chiếc xe tăng chống lại những chiếc xe tăng khác của đối thủ. Nếu ăn được nhiều sao, bộ giáp xe tăng của bạn càng cứng, chắc. Màn chơi sẽ kết thúc khi bạn bắn hạ được 20 chiếc xe tăng của địch, hoặc khi nhà chính của bạn bị địch bắn tung, hoặc hết mạng. Có đủ loại xe tăng khác nhau, đủ loại địa hình bản đồ từ dễ cho đến khó. Chính vì thế nên bán xe tăng, đàn ngốn của các bạn trẻ từng mê trò này không biết bao nhiêu thời gian. Nhất là chơi 2 người trên máy 4 nút thì khoái chiếu hết biết. Thậm chí có những pha phản lưới nhà, bắn nhầm vào nhà cái, cũng như tiếng nhạc mở đầu game kinh điển. Để phá đảo trò chơi này, không biết bao thế hệ phải bỏ ăn bỏ uống và bỏ cả ngủ. 1. Đấu trường thú. Với những game thủ 8X 9X đời đầu đã gắn bó tuổi thơ với hệ máy PlayStation, chắc hẳn không thể không biết đến Bloody Roar, hay còn gọi là đấu trường thú, series game đối kháng đình đám nhất nhì vào thời điểm đó. Từ năm 1997 đến năm 2003, Bloody Roar đã có tổng cộng 4 phần. Tuy nhiên, có lẽ phần thứ hai được ra mắt vào năm 1999 mới là phần nổi tiếng nhất với game thủ Việt. Về cơ bản thì nó cũng là một game đối kháng đánh nhau bình thường thôi. Tuy nhiên đặc biệt ở chỗ là các nhân vật có thể hóa thành dạng thú như hổ, sư tử, chuột chuỗi, bọ hung, tắc kè, thỏ v.v. Mỗi nhân vật đều có những nét đặc trưng rất riêng, từ chiêu thức đến ngoại hình đều cực kỳ ăn nhập với con vật biểu tượng. Trong game, vị tướng mạnh nhất có lẽ là Sen Long với hóa thân là hổ. Nhân vật này nổi bật với skill 8 cú đấm thần thánh. Trong khi đó, Batwoman Jenny thì lại khiến nhiều người ấn tượng. Không chỉ sexy sang chảnh mà còn lột đồ khi hóa thú nữa, đặc biệt là tuyệt chiêu liên hoàn cướp, có thể hạ gục nhanh, tiêu diệt gọn đối thủ, sở hữu gameplay cực đã. Tựa game đấu trường thú này chính là chân ái của những người chơi có cá tính mạnh mẽ. Đến bây giờ nhiều người dù đã có gia đình đề huề nhưng vẫn còn hoài niệm.
Hy vọng video hôm nay đã giúp bạn có dịp trở về tuổi thơ dữ dội của mình với những kỷ niệm vô cùng tươi đẹp và đáng nhớ. Bạn ấn tượng với game nào nhất thì hãy comment bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.